anh chỉ vậy, có cái gì mà cao siêu. Vung tiền ra để bắt em vài trâu. Lúc đó anh nói gì thì em nghe cũng bao real. Nói anh nghe cuộc sống em ra sao, người yêu của em như thế nào. Buổi sáng thì nó là vợ mày, chứ tối lên club thì nó là gay.